Chương 6, không cuộc gặp gỡ nào là trùng hợp. Sau một giấc ngủ dài, buổi sáng đầu tiên của Robert tại Eldorado bắt đầu bằng một tia nắng vàng xuyên qua khe cửa sổ, rọi thẳng vào mặt. Anh chớp mắt vài cái, cố điều chỉnh đôi mắt với ánh sáng chói chang, rồi từ từ ngồi dậy trên chiếc giường đơn cứng nhắc. Căn phòng nhỏ trên tầng 3 của nhà trọ muôn hiện ra rõ nét trong ánh sáng ban mai, một không gian chật hẹp nhưng sạch sẽ như những gì Robert mong đợi. 4 bức tường vôi trắng đã ngả màu, cái bàn làm việc bằng gỗ sồi với những vết xước theo thời gian, và chiếc tủ quần áo nhỏ góc phòng tạo nên một tổng thể đơn điệu. Robert bước xuống giường, đôi chân trần cảm nhận được sự mát lạnh của sàn gỗ. Anh kéo tấm rèm vải thô sang một bên, rồi vặn chiếc khóa cũ kỹ để mở cánh cửa sổ gỗ nặng nề. Một làn gió sớm mai vùa vào phòng, mang theo âm thanh rộn ràng của thành phố đang thức giấc, tiếng xe ngựa lóc cóc từ con phố chính, tiếng rao hàng the thé của một người bán sữa, và tiếng bước chân rộn ràng trên con hẻm lát đá phía dưới. Nhưng đột nhiên, một cơn gió lạnh buốt thổi qua, mang theo mùi hương hỗn tạp của túi rác từ một góc khuất nào đó, thứ mùi chua nồng của thức ăn thừa lẫn mùi ẩm mốc mà đêm qua không hề có ở đó. Robert nhíu mày, lặng lẽ đóng cửa sổ lại. Ấn tượng đầu tiên về ngày mới có vẻ khó ngửi quá. Anh lẩm bẩm một mình, giọng đầy miễn cưỡng. Sau khi vệ sinh cá nhân tại khu vệ sinh chung của nhà trọ, Robert mặc lại bộ trang phục của mình, áo sơ mi trắng, waistcoat xám và khoác chiếc Ulster bên ngoài. Anh chỉnh trang bản thân một tí, rồi bước xuống cầu thang gỗ dẫn đến sảnh chính để ra ngoài. Đứng trước cửa nhà trọ muôn dưới ánh sáng ban ngày, Robert giờ đã có dịp quan sát kỹ hơn khu phố xung quanh. Khác với cảnh tượng mờ ảo cùng ánh đèn đêm qua, khu phố giờ hiện lên với đầy đủ những đặc trưng của một khu dân cư phục vụ giới trí thức. Lúc này Robert có thể nhìn ra ngay, bên cạnh nhà trọ là một tiệm sách cũ chật hẹp với biển hiệu sách cũ và hiếm bằng đồng đã xỉn màu. Chủ tiệm, một ông lão đeo kính dày, đang cần mẫn sắp xếp lại những chồng sách chất cao trước cửa, đôi tay run run nhưng vô cùng khéo léo và tỉ mỉ. Bên cạnh đó là một xưởng đóng sách nhỏ, nơi một người thợ trung niên với chiếc tạp dề đầy vết bẩn đang bọc lại một cuốn sách cũ bằng bìa da. Xa hơn một chút là cửa tiệm của thợ may với những tấm vải tuyết và len nặng chất đống, những loại vải may trang phục thường thấy các học giả. Nhưng điểm nhấn thực sự của con phố này chính là sự hiện diện của hàng loạt quán cà phê, phòng trà và tiệm bánh ngọt. Mùi thơm ngọt ngào của bánh mì mới ra lò, bánh ngọt phủ đường và cà phê rang hòa quyện trong không khí, tạo nên một bầu không khí ấm áp, đủ khả năng kích thích cái bụng của bất kỳ ai. Robert sải bước, tận hưởng trọn vẹn trên vỉa hè lát đá, mắt quan sát kỹ lưỡng từng cửa hàng, từng khuôn mặt của những người qua đường. Anh gật đầu hài lòng, nơi này thực sự phù hợp với anh. Nhưng Robert không có ý định dừng chân ở những địa điểm này ngày hôm nay. Anh đã có một kế hoạch rõ ràng cho ngày đầu tiên tại thủ đô. Hòa mình vào dòng người hối hả, Robert đi bộ về phía khu vực trung tâm thành phố. Trên đường đi, anh bước qua những con phố thương mại nhộn nhịp với các cửa hàng bách hóa, những tòa nhà cao tầng với kiến trúc pha trộn giữa cổ điển và hiện đại, một quảng trường rộng lớn nơi có vị diễn giả đang thuyết trình gì đó trước đám đông. Trong khi ở góc khác, một thầy tu đang rao giảng về sự cứu rỗi và truyền đạo về vị thần, về tín ngưỡng của ông. Robert tiếp tục đi về phía trước, anh không bỏ lỡ việc ngắm nhìn nơi này, nhưng đồng thời cũng tập trung vào con đường mình đã vẽ ra. Theo thông tin có được từ nhân viên nhà trọ, khu vực gần tòa soạn báo The Eldorado Chronicle, tờ báo lớn nhất và uy tín nhất thủ đô, chính là đấu trường mà Robert đang tìm kiếm. Chẳng mấy chốc, Robert dừng chân trước một quán cà phê có tên The Quill và Inkel. Quán không quá rộng lớn nhưng mang hơi hướng cổ điển. Bảng hiệu đen, trên đó có khắc dòng chữ The Quill và Inkel màu vàng. Qua ô cửa kính trong suốt, Robert có thể nhìn thấy không gian bên trong với những chiếc bàn gỗ được đánh bóng kỹ lưỡng, những chiếc ghế bành bọc da đã sờn theo thời gian, và những ngọn đèn dầu tỏa ánh sáng bổ sung thêm cho không gian bên trong. Trước khi bước vào, Robert ghé qua sạp báo nhỏ bên đường, nơi một cậu bé đội mũ beret đang rao bán những tờ báo mới nhất. Anh mua một tờ The Eldorado Chronicle, cẩn thận gấp gọn và nhét vào túi trong áo khoác, rồi mới đẩy cánh cửa gỗ nặng nề bước vào quán. Ngay lập tức, một thế giới âm thanh và mùi vị hoàn toàn khác biệt ùa vào giác quan anh. Mùi hương nồng nàn của cà phê rang đậm hòa quyện với mùi khói tẩu thuốc lá và xì gà, tạo thành một thứ hương vị vừa thơm, vừa cay. Không gian quán không quá ồn ào với âm thanh lách cách đều đặn của những chiếc máy đánh chữ, tiếng xì xào trò chuyện của những nhóm người đang thảo luận sôi nổi, và tiếng len keng của ly tách sứ va chạm vào nhau. Tất cả quyện lại và tạo nên một không gian chỉ có thể tìm thấy được ở cạnh tòa soạn mà thôi. Robert thẳng tiến đến quầy pha chế, nơi một người phục vụ mặc chiếc waistcoat, đèn bên dưới tạp dề đang vệ sinh chiếc máy xay.
Anh dõng dạc gọi cho mình một phần, rồi một ly cà phê đen, không đường, không bơ sữa. Trong khi chờ đợi, anh tranh thủ quan sát những vị khách trong quán. Vì mục tiêu của anh không phải là thưởng thức cà phê, mà là tìm kiếm những người phù hợp, những người có thể đặt ra những câu hỏi giá trị mà anh muốn có. Ánh mắt Robert dừng lại ở một góc khuất gần cửa sổ, nơi ánh sáng tự nhiên chiếu vào rõ nhất. Ở đó, một người đàn ông đang ngồi một mình, trước mặt là ly cà phê đã nguội ngắt, đĩa bánh mì thịt hun khói hầu như chưa đụng tới, và chiếc máy đánh chữ Underwood Portable, dòng máy gọn nhẹ phổ biến trong giới phóng viên thường xuyên di chuyển. Người đàn ông có mái tóc nâu cắt ngắn nhưng hơi rối ở sau gáy, bộ râu quai nón được tỉa tót cẩn thận, và đôi mắt nâu sẫm đang dán chặt vào những trang giấy trước mặt. Anh ta mặc áo sơ mi trắng bằng vải lanh đã ngả màu ngà, tay áo xắn lên đến khuỷu tay để lộ những bắp tay rắn chắc, bên ngoài khoác áo dơn bằng vải tuyết xám tro. Robert đoán nhanh chắc đấy là một phóng viên đang làm việc khẩn trương. Anh bưng ly cà phê nóng hổi, tiến lại gần bàn của người đàn ông. "Xin lỗi, thưa anh, tôi có thể ngồi ở đây chăng?" Robert lịch sự hỏi, giọng điệu vừa đủ lễ phép. Chỉ là người đàn ông không hề ngẩng đầu lên, đôi tay vẫn thoăn thoắt trên bàn phím. Lách cách lạch cạch. Âm thanh đều đặn của máy đánh chữ như một bức tường thành vô hình ngăn cách anh ta với thế giới bên ngoài. Robert không nản lòng. Anh hiểu rõ tính cách của những người làm công việc sáng tạo. Anh tự kéo chiếc ghế gỗ nặng nề ra, tiếng cọt kẹt vang lên, rồi ngồi xuống một cách thoải mái. Anh đặt ly cà phê nóng hổi lên bàn, cố tạo ra một tiếng ghi cạch, rồi mới lấy tờ The Eldorado Chronicle từ trong túi áo, mở ra trang nhất và bắt đầu đọc. Robert đọc một cách chăm chú, nhưng thực ra, tâm trí anh không hoàn toàn tập trung vào những dòng chữ trên mặt báo, mà là đang âm thầm quan sát người đàn ông đối diện. Nhìn cách anh ta nhíu mày khi suy nghĩ, cách những ngón tay di chuyển linh hoạt trên bàn phím, và cả sự căng thẳng hiện rõ trên vầng trán, Robert khẽ cười. Sau khoảng 10 phút, khi người đàn ông vừa dừng tay để nhấp một ngụm cà phê nguội, Robert liền giả vờ thở một hơi dài thật dài, đặt tờ báo xuống bàn một cách đầy chán nản. "Báo chí thời nay đọc chán thật." Anh nói với giọng đủ lớn để người đối diện nghe thấy, nhưng không quá to để làm phiền những người xung quanh. Toàn những tin tức nhạt nhẽo, vô vị, chẳng có gì đáng quan tâm. Anh cố tình dừng lại, chờ đợi một phản ứng, nhưng người đàn ông vẫn không đả động gì. Robert nhấp một ngụm cà phê, tiếp tục ca thán, "Lẽ nào là kết quả bầu cử hội đồng thành phố ở mấy quận ngoại ô, thông báo về mấy buổi hòa nhạc cổ điển sắp diễn ra, rồi thì quảng cáo thuốc men, thực phẩm chức năng, dịch vụ làm đẹp. Chẳng có lấy một bài phóng sự điều tra nào ra hồn, một bài bình luận nào sắc sảo, một câu chuyện nào thực sự đáng quan tâm." Anh nhấn nhá từng từ, tiếp tục chê bai không thương tiếc, để cánh nhà báo bây giờ hình như mất hết cả nhiệt huyết, mất hết cả cái chất. Không còn chịu khó lăn lộn, tìm tòi, điều tra, khám phá những sự thật bị che giấu nữa. Toàn viết những thứ bề nổi, hời hợt, ai cũng biết, ai cũng thấy. Đọc mà thấy phí cả tiền mua báo. Ngay lập tức, những ngón tay đang thoăn thoắt lướt trên bàn phím khựng lại. Người đàn ông ngẩng phát đầu lên, đôi mắt nâu sẫm nheo lại, liếc Robert với một ánh nhìn sắc lạnh, đầy vẻ khó chịu và bực bội. "Anh là ai mà dám lên mặt dạy đời?" Giọng anh ta gay gắt, pha lẫn chút mệt mỏi. "Anh có biết gì về nghề báo, về công việc của chúng tôi không mà dám phán xét một cách hồ đồ, ngông cuồng như vậy?" Anh ta hất hàm về phía chiếc máy đánh chữ đang nằm im lìm trên bàn, giọng đầy thách thức. "Vì nếu anh nghĩ rằng viết báo là một công việc dễ dàng, đơn giản, chỉ cần ngồi một chỗ, gõ vài dòng chữ là xong, thì anh đã lầm to rồi đấy. Anh có giỏi thì thử ngồi vào đây mà viết xem. Anh biết được tin tức gì hay ho chắc? Xem anh có viết nổi một bài báo hoàn chỉnh, có đầu có đuôi, có nội dung, có thông tin, có giá trị hay không, hay chỉ toàn những lời lẽ sáo rỗng, vô nghĩa, bà hoa chích chòe." Người đàn ông cố gắng kìm lại sự bực dọc, nhưng vẫn không giấu được giọng điệu đang càng trở nên gay gắt. "Còn nếu anh đến đây chỉ để gây sự, tôi khuyên anh nên rời khỏi đây ngay lập tức. Tôi không có thời gian để tiếp chuyện những kẻ rỗi hơi, thích chỏ mũi vào chuyện của người khác và không biết tôn trọng công sức lao động của người khác." Người đàn ông tuôn ra một tràng lời lẽ để cố dạy bảo Robert, nhưng anh không hề tỏ ra nao núng, sợ hãi, hay tức giận trước những lời lẽ ấy của người đàn ông. Ngược lại, anh còn cảm thấy một chút thích thú, một chút hưng phấn. Đây chính là phản ứng mà anh mong đợi. Câu hỏi anh biết được tin tức gì hay ho chắc, chính là thứ mà anh cần. Robert từ từ đặt tờ báo xuống mặt bàn gỗ, một cách nhẹ nhàng, cẩn thận. Sau đó, anh chống hai khuỷu tay lên bàn, đan 10 ngón tay vào nhau, rồi tựa cầm lên đó, tạo thành một tư thế ung dung,
thư thái, nhưng cũng đầy thách thức. Một nụ cười nửa miệng, đầy ẩn ý nở trên khuôn mặt anh khi anh nhìn thẳng vào mắt người đàn ông, Robert nói. Cảm ơn anh vì đã đặt câu hỏi. Hết chương 6.